Hibiki là một loại rượu whisky pha trộn nổi tiếng được sản xuất bởi Suntory, một trong những tập đoàn đồ uống lớn nhất tại Nhật Bản. Được đánh giá là một loại rượu cao cấp và đắt tiền trong giới whisky, đã từng xuất hiện trên phim ảnh, cụ thể là bộ phim Lost in Translation năm 2003. For relaxing times, make it Suntory time. Ta đều biết đây là quảng cáo, nhưng cũng là một cách để chứng minh cho độ nổi tiếng. Các bạn có để ý, mặc dù đây là một loại rượu whisky pha trộn, nhưng vẫn được ưa chuộng và được mua với mức giá rất rất cao. Trong quy ước về tuổi của whisky, nếu như một chai rượu được phối trộn từ hai loại, chỉ 9% rượu ủ 17 năm và 1% rượu ủ 5 năm, thì chai rượu đó vẫn phải ghi tuổi nhỏ nhất, đó là 5 năm. Dòng rượu Hibiki đầu tiên được tung ra thị trường là Hibiki 17 và Hibiki 21 vào năm 1989. Như vậy, nếu tuân thủ đúng luật, thì ngay từ những chai đầu tiên, Hibiki đã là loại rượu cực kỳ khủng khiếp. Ngoài hai phiên bản 17 và 21 tuổi, thì Hibiki còn có các phiên bản 30 tuổi ra mắt năm 1997, 12 tuổi năm 2009 và Hibiki Harmony năm 2015 cùng Hibiki Blade of Choice năm 2018. Đây là hai loại rượu không ghi tuổi. Một trong những công đoạn nổi bật của rượu Hibiki đó là lọc qua than tre. Điều này giúp hương vị của rượu ngon hơn và nhẹ hơn. Bên cạnh đó là ủ trong nhiều loại thùng khác nhau như gỗ sồi trắng của Mỹ, thùng Sherry, thùng Mizurana hay còn dùng cả thùng Umeshu, là thùng này chuyên ngâm rượu mơ của Nhật. Để mà nói về hương vị thì 9 trên 10 người sẽ nói là ngon, uống êm, mùi thơm nhẹ nhàng của mơ, đào và các loại quả hạch. Tuy nhiên, những biến động theo thời gian thì tính đến tháng 7 năm 2024, Hibiki 12, 17 và 30 đã ngừng sản xuất và không còn được đặt lên trang chủ của mình. Nếu bây giờ các bạn tìm từ Hibiki 12 thì đảm bảo là mỗi nơi một giá khác nhau, rất khó biết đâu là mức giá phù hợp. Cũng có thể nói là rượu Hibiki càng ngày càng hiếm và giá sẽ được đẩy lên càng cao nếu như nhà sản xuất không có động thái gì thêm. Nếu như các bạn muốn thưởng thức hương vị của rượu Hibiki, hãy thử qua Hibiki Harmony hoặc Hibiki Blade of Choice. Chúng có mức giá khá rẻ và sử dụng chung các phương pháp phối trộn đặc trưng của dòng rượu này. Còn bình thường thì cứ Hibiki 21 mà quất thôi.